Em chú Tục Cũ Hải Dương xin được kính chào các bác anh chị và các bạn. Ngày hôm nay em giới thiệu tới các bác anh chị và các bạn một cái mẫu sedan rất đẹp. Vâng, cái mẫu này mới về ở cửa hàng em ngày hôm qua thôi. Hôm nay cho giới thiệu tới các bác anh chị và các bạn đây. Cái này thì em mới chỉ rửa qua thôi nhé. Nó đã đẹp, rất là đẹp rồi. Còn không có làm gì, chưa làm cái gì cả. Mới rửa qua và dọn dẹp qua bên trong chút thôi. Về cơ bản cái mẫu xe này là chủ xe trước người ta đi xe rất là giữ xe, nên là nó còn rất là đẹp. Và cái trên màn hình của các bác anh chị và các bạn đang theo dõi đây là chiếc Kia Cerato 2009 số tự động. Cái mẫu xe này nó đã trang bị rất là hiện đại và an toàn. Đã có vô lăng tích hợp này, đèn đổ start tốt thông minh, cửa sổ lốp sang trọng và an toàn này, có túi khí này, phanh ABS 4 bánh, cảm biến lùi sau xe. Đấy, màn hình cam lùi cam hành trình đầy đủ hết rồi cho các bác anh chị và các bạn. Mua về cái mẫu này thì các bác anh chị và các bạn mua về gia đình mình sử dụng hoặc là chạy dịch vụ thì rất hợp lý nhé. Xe rất đẹp luôn các bác anh chị và các bạn. Đấy, cái mẫu xe tươi xe và nhìn rất đẹp. Cái thân vỏ các bác nhìn này, các bác anh chị và các bạn. Đấy, mẫu này về hầu như về mình không phải làm cái gì cả. Xe chủ yếu là cơ tất cả là còn rất là đẹp. Cái form của cái mẫu xe này là cũng nhìn rất là tươi, rất là đẹp luôn. Đây nhà mình xem này, màu đen nhìn rất là cứng, trông nó chắc xe và nó có thể nói là khỏe xe, nhìn rất là khỏe xe. Đấy, cái này các bác nào mua về ra mình đi thì rất là đẹp mà thích ấy. Và số tự động thì đi nó rất là dễ, nhà mình ai cũng có thể đi được. Dòng này nó sử dụng máy động cơ xăng 1.6, rất là tiết kiệm xăng các bác ạ, các bác anh chị và các bạn. Và nó cũng một cái mẫu xe đấy, có thể nói là đi rất là nành, ít khi bị lỗi vặt. Mẫu xe này form dáng thì quá đẹp luôn, không có gì để chê cả. Đấy các bác nhìn nữa. Và cái mẫu xe này thì em cam kết cho các bác anh chị và các bạn là hoàn toàn xe hoàn toàn không có đâm va tai nạn gì cả. Và không có đâm va tai nạn, không ngập nước nhá. Keo chỉ của nó lại còn chuẩn nhá. Keo chỉ còn zin đến 100%, không mất một phân keo chỉ nào cả. Còn cột keo của nó chuẩn lắm. Vâng, máy cực kỳ là chất, nội thất tươi, rất là đẹp. Đấy, còn đây ở đây xi nhan tích hợp trên gương rồi, tiện cho các bác anh chị và các bạn nhà mình khi tham gia giao thông, chuyển làn xe. Ở cánh cửa bên phụ bên lái đều có khóa thông minh này nhé. Đấy, khóa thông minh rồi này. Các bác nhìn này, nội thất nó tươi như này, nó đẹp như này mà. Đây là toàn bộ da, nó là da xịn theo xe này này. Nó chỉ dưới hơi nhỏ tí thôi. Đấy, quan trọng là đây da xịn theo xe đi rất là ít nhé, mới có hơn 8 vạn thôi, tí thôi. Nhìn cái vô lăng thì thấy là còn đẹp như này, đây các bác nhìn. Đấy, vô lăng nó đẹp này. Đầu nội thất đây nó tươi, rất là tươi nhá, quá tươi luôn. Điều hòa tự động, đây, điều hòa tự động rồi. Chìa khóa theo xe kia, số tự động đây ạ. Đấy, nó đẹp như này, các bác nhìn này. Đấy, tắp đi tắp nơ của nó quá đẹp luôn. Đấy, giá thì có, giá của bên em chào bán mẫu xe này có 329 triệu thôi nhé các bác nhé. 329 triệu. Các bác anh chị và các bạn sở hữu được cái mẫu xe Kia Cerato số tự động, trang bị rất là hiện đại, an toàn. Mẫu này đi rất là thích các bác anh chị và các bạn ạ. Ở đây thì các bác nhìn này, đấy, cột kèo nó chuẩn nhé. Còn những con ốc còn chưa ra con nào, hoàn toàn là chưa ra một con nào luôn. Trần nỉ nguyên bản theo xe, còn rất là đẹp. Cửa sổ lốp sang trọng đây. Nhìn cái xe có cái cửa sổ lốp nhìn nó rất là sang. Đấy, với cái số tiền mà anh chị và các bạn bỏ ra, mình sở hữu một cái mẫu xe tiện nghi, rất là tiện nghi, gầm bệ chắc nịch luôn này. Hoàn toàn nó không đâm va gì cả. Đấy, hộp xà nó thẳng như thế này này. Đấy, là an toàn thì quá an toàn rồi. Nó có chống trơn, chống trượt này, phanh ABS. Đấy, an toàn này. Cái dòng phanh này rất là an toàn luôn. Mà nó đã trang bị 4 bánh rồi, đi được yên tâm, rất yên tâm. Lốp thì nó mới như thế này mà các bác nhìn này. Đấy, lốp nó mới toa như thế này, rãnh sâu như thế này. Về nhà mình không, 4 quả lốp này mình còn đi còn cứ dài thôi, còn lâu mới phải thay. Còn ở cái cua lốp thì các bác xem nhé, cái xe nào như thế
Cua lốp là cái mà hay mục mọt, dễ mục mọt nhất, nhưng ở đây hoàn toàn là chưa mục mọt gì cả. Đây các bác nhìn nhé. Đấy, cái cua lốp chặn xe quá tốt rồi. Đây cái xe này. Đấy, nó đẹp như này. 4 cánh cửa kính này thì đã dán phim cách nhiệt hết rồi. Dưới sàn thì đây có sàn đè rất là sạch đẹp. Và lỗ thất sau, hàng ghế sau này nó đẹp đây. Ở đây có giá tì tay đây, có chỗ tì tay và cái giá để cốc này, tiện, rất tiện. Xe quá đẹp luôn các bác ạ, anh chị và các bạn. Và nhà mình mà mua về nhà mình dùng thì rất là thích. Cái mẫu này thì ai nhà mình cũng có thể đi được. Ở trong cái tầm tiền của hơn 300, mình muốn sở hữu một cái xe đời cao, nhiều tiện nghi, thì với cái chiếc Kia Cerato này là rất là hợp lý. Thì cũng nhiều xe thì cái tầm khoảng hơn 400, các bác anh chị và các bạn sẽ sở hữu đời cao, có thể là nói là mới, nhưng mà nó chắc chắn là sẽ không có nhiều tiện nghi, xong không có nhiều tiện nghi hiện đại và an toàn như mẫu xe này. Mặc dù nó 2009, trong cái tầm tiền hơn 300 mình bỏ ra, nhưng mình sở hữu được một cái mẫu xe gọi là xứng đáng với tầm tiền mình bỏ ra. Đấy. Nó quá nhiều cái tiện nghi hiện đại luôn. Lớp sơ cua đầy đủ cho xe. Chủ xe trước người ta cẩn thận rồi, cũng dán cái chống mục mọt này. Đấy. Còn cô bác anh chị và các bạn nhà mình muốn xem xe đến tại Kinh Môn Hải Dương nhé, xe đang ở Kinh Môn Hải Dương, hoặc liên hệ trực tiếp với em theo số điện thoại là 0355 880 336, em Trường Tục Cũ Hải Dương. Bên nhà còn rất là nhiều xe, để các bác có nhu cầu kết nối Zalo với em hoặc đăng ký kênh của em để luôn được cập nhật theo dõi các mẫu xe mới nhất bên cửa hàng em về hàng ngày, để giới thiệu tới các bác chị và các bạn lên kênh. Rất nhiều xe, nhà em chuyên cái dòng xe ô tô cũ đã qua sử dụng từ 2 chỗ đến 16 chỗ, giá tầm tiền cũng dưới 100 triệu đến khoảng 300-400 triệu, rất là nhiều. Rất là nhiều xe luôn. Các bác nào quan tâm thì đừng quên đăng ký kênh nhé, và đừng quên ấn chuông thông báo để luôn hiển thị cho các bác anh chị và các bạn tiện theo dõi. Đấy, chiếc Kia Cerato này thì mình bỏ ra hơn 300 một chút thôi, mình sở hữu được cái đời xe nó cũng còn tương đối, và quan trọng là nó quá nhiều tiện nghi, rất là nhiều tiện nghi hiện đại và sang trọng. Đấy, chiếc này mà cô bác anh chị và các bạn nhà mình đi ra đường thì quá tuyệt vời, trông nhìn quá đẹp luôn. Không ai bảo là đời 2009 cả, mà lại được sở hữu rất là nhiều các thiết bị hiện đại, trang bị hiện đại đấy, như cửa sổ này, đây lỗ start top đây, đây ạ. Đó, hiện đại chưa? Điều hòa này tự động này, mình thấy không? Điều hòa tự động này, rất tiện. Đấy, vô lăng thì có tích hợp này, đấy, rất tiện. Tay lái trợ lực, đấy. Số tự động này, đấy, thì quá thích rồi. Điều khiển theo xe đây đầy đủ đây cô bác nhé. Chìa khóa điều khiển theo xe. Đây, màn hình cam hành trình hay cam lùi đầy đủ hết đây. Ra đây, cửa sổ nóc đây. Đấy, như mình thấy không? Đấy, nó rất là mượt. Ở đây là cái hệ thống điều khiển nó nhé các bác nhé. Đầy đủ hết rồi, ok rồi. Trần nhỉ quá đẹp luôn. Em đóng vào nhìn nó dễ hơn. Nó quá đẹp, mà không có vết xước, vết bẩn đâu cả. Đấy. Xe giữ đi rất là giữ xe. 2 túi khí đây. Đấy, rồi bên này cũng có túi khí ở cái vô năng đây. Tổng thành ở đây, tổng thành nâng hạ kính đây. Đấy, tổng thành nâng hạ kính này. Rồi ở trên này tổng thành nâng kính đây. Nên số rất là mượt nhé. Ở đây chỉnh gương, khóa cửa trung tâm đây các bác này, khóa kính trung tâm đây. Ở trên này thì không có cái lỗi gì cả, mới đi có hơn 8 vạn tí này các bác không thấy. Đấy, các bác anh chị và các bạn nhìn nhé. Rồi đấy. Tất cả là trang thiết bị đều hoạt động rất là mượt. Đấy, nhìn rất là nhẹ.
Ok rồi, đầy đủ âm thanh gì, âm thanh. Còn bây giờ thì xin mời các anh chị và các bạn mình cùng em kiểm tra động cơ đó nhỉ. Cái máy động cơ xăng 1.6 rất là tiết kiệm xăng. Thông số nhà sản xuất đây ạ, đầy đủ nhé. Tất cả 4 cánh cửa không có ra con ốc nào cả. Đây rồi mình xem này. Cái máy nó quá chắc chắn, cái máy 1.6 nó khá là êm. Và cái dòng máy rất là lành, ít khi bị lỗi vặn lắm các anh chị và các bạn ạ. Tất cả này, ốc ác của nó này. Đây rồi. Đây mình xem nhé. Nó không có đâm va tai nạn gì cả. Đấy, tất cả hệ thống giằng đầu nó còn nguyên này, không cong vênh méo mó gì. Đây. Ok rồi. Vâng, với cái mẫu Kia Cerato em đã quay chi tiết rồi. Và có những cái điểm mà nếu các bác anh chị và các bạn chưa nhìn thấy rõ thì rất là mong các bác anh chị và các bạn nếu quan tâm thì xuống trực tiếp tại cửa hàng bên em để xem xe, kiểm tra xe trực tiếp. Và mẫu này thì em xin báo giá lại là em đang chào bán là 329 triệu đồng cho cái mẫu Kia Cerato 2009 số tự động này. Một cái mẫu xe cực kỳ là chất và rất là tiện nghi, hiện đại, an toàn. Xe đẹp cho cô bác anh chị và các bạn mua về gia đình sử dụng hoặc là chạy dịch vụ. Và nếu cô bác anh chị và các bạn quan tâm thì liên hệ trực tiếp với em theo số điện thoại 0355 850 336 em Trường Tục Cũ Hải Dương, hoặc xem xe trực tiếp tại Kim Môn Hải Dương. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt, hẹn gặp lại cô bác anh chị và các bạn ở video clip tiếp theo.